Chào mừng bạn đã đến với Tâm An Phật Ngôn, nơi nương tựa cho những tâm hồn đang tìm kiếm sự bình yên giữa dòng đời hối hả, giữa thế gian đầy biến động. Đôi khi chúng ta thấy mình lạc lối trong chính những suy nghĩ và cảm xúc của mình. Tại đây, chúng tôi chia sẻ những lời dạy vàng ngọc của Đức Phật, những câu chuyện thiền định sâu sắc, giúp bạn tìm lại sự tĩnh lặng, thấu hiểu bản thân và nuôi dưỡng lòng từ bi. Hãy cùng chúng tôi thắp sáng ngọn đèn trí tuệ, để mỗi bước chân đi trên vạn dặm nẻo đời đều là những bước chân của sự an lạc và tự tại. Lời dẫn nhập chuỗi video Thập Mục Ngưu Đồ. Trong kho tàng di sản của Thiền Tông, có một bộ tranh ẩn dụ kinh điển đã soi đường cho hàng triệu hành giả qua nhiều thế kỷ. Đó chính là Thập Mục Ngưu Đồ, 10 bức tranh chăn trâu. Đây không chỉ là câu chuyện về một chú tiểu và một con trâu. Đó là tấm bản đồ tâm linh, mô tả chi tiết cuộc hành trình từ lúc tâm ta còn hoang dại, u tối, cho đến khi đạt được sự giác ngộ viên mãn. Hãy cùng Tâm An Phật Ngôn bước vào lộ trình 10 bước thuần hóa con trâu tâm để trở về với bản thể chân như của chính mình. Tóm lược 10 chương hành trình. Chương 1: Tầm ngưu. Khi chúng ta nhận ra sự trống rỗng và bắt đầu khát khao tìm kiếm con đường chân lý. Chương 2: Kiến tích. Những bước đầu học đạo, bắt đầu hiểu được giáo lý qua kinh điển. Chương 3: Kiến ngưu. Giây phút đối diện với bản tâm, thấy rõ những tập khí và vọng tưởng của chính mình. Chương 4: Đắc ngưu. Cuộc chiến cam go để làm chủ bản thân, khuất phục những ham muốn bản năng. Chương 5: Chăn trâu. Sự chánh niệm liên tục, nhẹ nhàng dẫn dắt tâm hồn đi vào nẻo thiện. Chương 7: Cưỡi trâu về nhà. Trạng thái tự tại khi việc tu tập trở thành niềm vui và hơi thở. Chương 7: Quên trâu còn người. Buông bỏ mọi phương pháp, sống thực với chính mình mà không cần sự dụng công. Chương 8: Người trâu đều quên. Cửa ngõ của tính không, nơi cái tôi nhỏ bé hoàn toàn tan biến. Chương 9: Trở về nguồn cội. Nhìn vạn vật như chính nó đang là. Núi vẫn là núi, sông vẫn là sông, với tuệ giác sáng ngời. Chương 10: Thõng tay vào chợ. Đỉnh cao của giác ngộ là dấn thân vào đời, mang yêu thương và trí tuệ giúp đỡ chúng sinh. Giữa rừng già trùng điệp, có một chú tiểu đơn độc đang rẽ lối cỏ tranh. Ánh mắt cậu đầy sự hoang mang, mệt mỏi, nhưng vẫn nung nấu một niềm khao khát cháy bỏng. Cậu đang đi tìm trâu. Con trâu ở đây không phải là con vật bằng xương bằng thịt. Trâu chính là tâm của chúng ta. Từ bao kiếp luân hồi, ta đã để mất con trâu ấy. Ta mãi miết chạy theo danh lợi, sắc dục, để rồi một ngày chợt nhận ra mình đang đứng giữa hư vô, không biết mình là ai, không biết đâu là bến đỗ của tâm hồn. Tiếng ve sầu kêu rang, hoa thơm cỏ lạ bủa vây, nhưng chú tiểu chẳng màng. Cậu hiểu rằng nếu không tìm thấy trâu, cuộc đời này chỉ là một chuỗi ngày lang thang vô định trong rừng thẳm của vô minh. Đây là bước đầu tiên của người học đạo. Sự giác ngộ về nỗi khổ đau và ý chí muốn tìm lại bản chân diện mục. Dưới gốc cây cổ thụ, chú tiểu chợt dừng lại. Dưới lớp bùn lầy, những dấu chân trâu hiện ra rõ rệt. Cậu treo lên trong thinh lặng,
Những dấu chân ấy chính là kinh điển, là những lời dạy của chư Phật, là những giáo lý mà ngàn đời nay các bậc tiền nhân đã để lại. Khi ta bắt đầu đọc kinh, nghe pháp, ta thấy thấp thoáng bóng dáng của chân lý. Ta hiểu rằng con trâu không hề mất đi, nó chỉ đang ẩn mình đâu đó. Những dấu chân này cho ta niềm tin rằng con đường mình đi là đúng đắn. Nhưng hãy cẩn thận, dấu chân trâu chưa phải là con trâu. Kinh điển chỉ là ngón tay chỉ trăng, không phải là vầng trăng. Nếu chỉ mải mê nghiên cứu dấu chân mà không tiếp tục bước đi, ta sẽ mãi là kẻ đếm kho báu cho người khác mà bản thân vẫn nghèo nàn. Kìa, thấp thoáng sau bụi rậm, một bóng đen to lớn hiện ra. Đó chính là trâu. Lần đầu tiên trong đời, chú Tiểu đối mặt với bản tâm của chính mình. Nhưng hỡi ôi, con trâu ấy sao mà hung dữ và đen kịt. Nó đang hít mũi, dương sừng, sẵn sàng hút đổ mọi thứ. Đây là giai đoạn người tu hành bắt đầu thấy được những vọng tưởng, những cơn giận dữ, những tham lam đang cuồn cuộn trong tâm. Ta thấy trâu, nhưng trâu vẫn còn hoang dã lắm. Nó chưa chịu nghe lời. Nó vẫn muốn lao vào những đồng cỏ non của dục lạc. Thấy được tâm mình là một bước tiến lớn, nhưng để làm chủ được nó lại là một cuộc chiến sinh tử. Sau bao ngày tầm cầu, cuối cùng chú Tiểu cũng đã tuôn được sợi dây thừng vào cổ con trâu đen. Nhưng hãy nhìn xem, con trâu không hề chịu khuất phục dễ dàng. Nó lồng lộn, nó giằng xé, nó muốn lôi tuột chú Tiểu vào những bụi rậm gai góc. Sợi dây thừng căng ra như muốn đứt, và đôi bàn tay của chú Tiểu rướm máu. Đắc ngưu chính là giai đoạn khổ hạnh nhất của người tu tập. Khi bạn bắt đầu ngồi thiền, khi bạn bắt đầu tập im lặng như lời Phật dạy, đó cũng là lúc bạn thấy tâm mình loạn động nhất. Bạn muốn tĩnh lặng, nhưng hàng ngàn suy nghĩ về quá khứ, lo âu về tương lai và những ham muốn về danh lợi cứ trỗi dậy mãnh liệt. Đó là lúc con trâu tâm đang phản kháng. Nó đã quen chạy nhảy trong đồng cỏ của sự buông lung suốt hàng ngàn kiếp. Giờ đây bị trói buộc vào sợi dây của giới, định, tuệ. Nó sẽ tìm mọi cách để thoát ra. Bài học ở đây là gì? Đó là sự kiên trì. Bạn không thể thuần hóa tâm mình bằng sự nóng nảy hay bạo lực. Nếu bạn quá khắt khe với bản thân, sợi dây sẽ đứt. Nếu bạn quá lỏng lẻo, trâu sẽ chạy mất. Bạn phải giữ sợi dây thật chắc, nhưng cũng phải đủ linh hoạt. Đây là nghệ thuật của sự tu tập. Căng mà không đứt, nhu mà không nhược. Hãy nhìn vào bức tranh thứ 5 này. Bạn sẽ thấy một sự thay đổi kỳ diệu. Con trâu vẫn còn đó, sợi dây thừng vẫn còn đó, nhưng chú Tiểu không còn phải gồng mình giằng co nữa. Cậu nhẹ nhàng cầm roi, dắt trâu đi thông dong trên con đường đầy hoa cỏ. Điều đặc biệt nhất là gì? Đầu con trâu đã bắt đầu chuyển sang màu trắng. Chân trâu là giai đoạn của sự bảo nhậm, của sự chánh niệm liên tục. Trong cuộc sống hàng ngày, khi có ai đó mắng nhiếc bạn, con trâu giận dữ trong bạn sẽ muốn lồng lên. Nhưng lúc này, nhờ có chiếc roi của sự tỉnh thức, bạn nhận diện được cơn giận ngay khi nó vừa nhen nhóm. Bạn không cần tiêu diệt cơn giận. Bạn chỉ cần chăn dắt nó, đưa nó trở về với sự tĩnh lặng. Màu trắng xuất hiện trên đầu con trâu
tượng trưng cho sự thanh tịnh hóa của tâm thức. Những thói quen xấu, những tập khí tiêu cực dần được thay thế bằng lòng từ bi và sự hiểu biết. Chú Tiểu bây giờ không còn sợ trâu chạy mất, vì trâu và người đã bắt đầu hiểu nhau. Đây chính là trạng thái tâm không lìa cảnh, cảnh không lìa tâm. Bạn vẫn sống giữa đời, vẫn làm việc, vẫn đối mặt với sóng gió, nhưng bạn không còn bị chúng cuốn đi. Bạn là người chủ nhân đích thực, đang thông dong chăn dắt tâm mình giữa vườn hoa của sự sống. Hãy nhìn xem, một khung cảnh thanh bình đến lạ thường. Cuộc chiến đã kết thúc. Chú Tiểu bây giờ không còn cầm dây thừng, cũng không cần dùng roi. Cậu thông dong ngồi trên lưng trâu, tay cầm ống sáo, thổi lên những bản nhạc ca ngợi sự tự do. Con trâu bây giờ đã trắng hoàn toàn một màu trắng tinh khiết như sương mai, hiền lành và tĩnh tại. Nó tự biết đường về nhà mà không cần ai dắt lối. Cưỡi trâu về nhà là biểu tượng của sự hợp nhất giữa hành giả và đạo pháp trong đời sống. Đây là lúc việc tu tập không còn là một nỗ lực hay áp lực nữa. Bạn không còn phải cố gắng để tử tế, không còn phải gồng mình để im lặng. Sự tử tế và tĩnh lặng lúc này đã trở thành hơi thở, thành bản năng của bạn. Nếu ở chương 4 và 5, bạn vẫn còn thấy mình là người đang tu, vẫn còn thấy cơn giận là kẻ thù cần chăn dắt, thì ở chương 6, ranh giới ấy mờ dần. Bạn và tâm là một. Bạn làm việc nhưng không thấy mệt nhọc. Bạn giúp người nhưng không mong cầu đền đáp. Tiếng sáo của chú Tiểu chính là tiếng reo vui của một tâm hồn đã thoát khỏi sự ràng buộc của danh tướng. Về nhà ở đây không phải là một địa danh địa lý, mà là trở về với bản tâm thanh tịnh. Mọi dông bão ngoài kia giờ đây chỉ là chất liệu để bản nhạc cuộc đời thêm trầm bổng. Khi về đến nhà, con trâu đi đâu mất? Bức tranh thứ 7 chỉ còn lại chú Tiểu ngồi một mình dưới hiên nhà tranh. Bên cạnh là vầng trăng sáng treo đầu cành. Con trâu biểu tượng của tâm thức cần thuần hóa đã hoàn toàn tan biến. Vì sao vậy? Đức Phật dạy rằng pháp còn phải bỏ, huống hồ là phi pháp. Con trâu và sợi dây thừng giống như chiếc bè để đưa ta qua sông. Khi đã sang đến bờ bên kia, người trí tuệ sẽ không vác chiếc bè lên vai mà đi tiếp. Họ để chiếc bè lại. Trong thực tế cuộc sống, đây là tầng giới của người đã buông bỏ được cả phương pháp tu. Bạn không còn thấy mình đang chăn tâm nữa, vì chẳng còn cái tâm nào để chăn, cũng chẳng còn ai để chăn. Mọi nỗ lực làm lành lánh dữ giờ đây tan biến vào hư không, chỉ còn lại một sự tồn tại thuần khiết. Đây là lúc bạn thoát khỏi sự kẹt vào hình thức. Nhiều người tu hành thường bị kẹt vào cái danh người tu, kẹt vào sự đạo mạo, kẹt vào những tri thức Phật học uyên bác. Chương 7 dạy ta rằng, đến cuối cùng, hãy quên đi cả Phật Pháp để sống thực sự với Phật tâm. Giống như vầng trăng trên cao, nó chỉ chiếu sáng mà không hề nghĩ mình đang chiếu sáng. Bạn sống giữa đời thường, giản dị, hồn nhiên, không còn bóng dáng của sự dụng công. Đến bức tranh thứ 8, một cú sốc thị giác hiện ra. Không còn người, cũng không còn trâu. Chỉ có một vòng tròn đơn sơ, trống rỗng bao trùm tất cả. Đây chính là vòng tròn của sự viên mãn và tính
không tuyệt đối, tại sao lại là sự trống rỗng? Đức Phật dạy, tất cả các pháp đều vô ngã. Ở chương 7, ta đã quên trâu, nhưng vẫn còn cái tôi đang ngồi đó hưởng thụ sự tĩnh lặng. Đó vẫn còn là một sự ràng buộc tinh vi. Sang đến chương 8, ngay cả cái tôi đó cũng phải tan biến. Trong đời sống, đây là trạng thái đại định. Bạn không còn thấy mình là một thực thể tách biệt với thế giới. Không còn người mắng, không còn người bị mắng, không còn người bố thí, không còn người nhận thí. Khi cái tôi hoàn toàn chết đi, đó là lúc lòng từ bi thực sự nảy nở một cách tự nhiên nhất, không điều kiện, không giới hạn. Sau sự trống rỗng tuyệt đối của chương 8, bức tranh thứ 9 bất ngờ hiện lên với đầy đủ sắc màu của thiên nhiên. Những nhành liễu rủ xanh ngắt, những đóa hoa đào đỏ rực, tiếng suối chảy róc rách. Không có người, cũng chẳng có trâu. Chỉ có vạn vật đang tự vận hành theo cách của nó. Phản bản hoàn nguyên là sự trở về với thực tại khách quan. Sau khi đã đi qua mọi tầng bậc tu chứng, người hành giả nhận ra rằng núi vẫn là núi, sông vẫn là sông. Chân lý không nằm ở một cõi trời xa xôi nào cả, mà nằm ngay trong tiếng chim hót, trong sắc lá thu bay, trong từng hơi thở của thực tại. Lúc này, bạn nhìn cuộc đời bằng đôi mắt của một đứa trẻ, nhưng mang trí tuệ của một vị Phật. Bạn không còn cố gắng thay đổi thế giới, bạn chỉ đơn giản là hòa nhập vào nó. Hoa nở thì biết hoa nở, tuyết tan thì biết tuyết tan. Mọi sự vật đều đang nói lên tiếng nói của Pháp. Bạn không còn đi tìm đạo nữa, vì bạn nhận ra rằng xưa nay chưa từng có sự mất đi, thì nay cũng chẳng có sự tìm lại. Sự im lặng ở tầng này không phải là sự im lặng của cái chết, mà là sự im lặng của sự sống đang tràn trề nhựa sống. Bạn lặng lẽ quan sát sự thành trụ, hoại diệt của thế gian với một tâm thế bình thản vô biên. Bức tranh cuối cùng hiện lên. Một người đàn ông già nua, áo quần rách rưới, mặt mũi lấm lem, nhưng nụ cười rạng rỡ. Ông đang bước đi giữa phố xá ồn ào, tay cầm túi, tay cầm bầu rượu, miệng cười vui vẻ với những người bán hàng, những đứa trẻ. Đây chính là thõng tay vào chợ. Sau khi đã đạt đến sự tĩnh lặng tuyệt đối, chương 8 và hòa nhập vào bản thể. Chương 9, người hành giả không chọn cách ở ẩn trên núi cao hay ngồi yên trong thiền thất. Họ quay trở lại thế gian, trở về với những công việc bình thường: quét dọn, nấu ăn, làm việc, buôn bán. Tại sao phải vào chợ? Bởi vì đạo không ở ngoài đời mà tách rời. Nếu tu hành mà phải trốn tránh cuộc đời, đó là sự tu hành bán phần. Người đắc đạo thực sự là người có thể giữ được ngọn đèn tâm giữa chốn phồn hoa đô hội, giữa tiếng cãi vã, giữa danh lợi bủa vây. Khi bạn thõng tay, tức là không còn vũ khí, không còn sự phòng thủ, không còn gồng mình. Bạn bước vào đời với trái tim rộng mở. Hành động của bạn lúc này là hạnh nguyện Bồ Tát. Bạn không còn làm việc vì lợi ích cá nhân, mà làm vì sự an vui của chúng sinh. Bạn đến với những người khổ đau, không phải để thuyết giáo, mà để chia sẻ, để cùng họ nếm trải, để mang lại nụ cười.
Đây là giai đoạn của vô công dụng đạo. Bạn sống như một người bình thường, nhưng trong từng hơi thở, từng bước đi đều tỏa ra hương vị của Phật tính. Người đời nhìn bạn, họ không thấy một vị thánh, họ thấy một người bạn đồng hành ấm áp. Đó chính là đỉnh cao của sự giác ngộ, sống đạo giữa đời. Bạn thân mến, Thập Mục Ngưu Đồ không phải là một câu chuyện cổ tích về một vị thiền sư nào đó ở quá khứ. Đó là tấm bản đồ trong tâm trí của chính bạn. Ngày hôm nay, có thể bạn đang ở chương 1 vẫn đang đi tìm bình yên, hoặc có thể bạn đang ở chương 4 đang phải vật lộn với những cơn giận dữ. Không sao cả. Quan trọng là bạn không dừng lại. Hãy nhớ rằng trâu là tâm thức cần được rèn luyện, trôi là sự tỉnh thức. Chợ chính là cuộc sống công sở, gia đình, những áp lực mà bạn đối mặt mỗi ngày. Đừng chạy trốn khỏi cuộc đời này. Hãy cầm chiếc đèn lồng của sự tĩnh lặng, thõng tay bước vào chợ đời và mang ánh sáng ấy lan tỏa đến những người xung quanh. Đó chính là con đường trở thành một vị Phật giữa đời thường. Bạn thân mến, hành trình 10 bức tranh chăn trâu không kết thúc trên trang giấy, mà nó chỉ thực sự bắt đầu khi bạn tắt đi đoạn video này và trở về với chính mình. Đừng quá lo lắng nếu bạn thấy mình vẫn đang ở những bước chân đầu tiên đầy mệt mỏi. Bởi trong mỗi chúng ta, ai cũng có một con trâu cần thuần hóa và một vầng trăng đang chờ tỏa sáng. Chỉ cần bạn không dừng lại, mỗi phút giây tỉnh thức sẽ là một bước chân đưa bạn về gần hơn với bến đỗ của bình an. Chúc các bạn chân cứng đá mềm trên lộ trình tìm lại chính mình. Nếu video này mang lại cho các bạn một chút tĩnh lặng, hãy chia sẻ nó để ánh sáng Phật ngôn được lan tỏa rộng khắp tâm an Phật ngôn. Xin nguyện đồng hành cùng bạn trên mọi nẻo đường chánh niệm. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.